Một con hồ ly đang mang thai 10 tháng mơ màng, tìm đến bà tôi để nhờ giúp đỡ. Bà giật mình tỉnh dậy, chạy ra sân xem xét, quả nhiên thấy một con hồ ly bụng to yếu ớt nằm ở đó. Bà tôi hiểu ngay rằng con hồ ly này đang khó sinh, đến đây để tìm người giúp đỡ. Bà cố của tôi là người tốt bụng, nên khi đó đã đem con hồ ly vào nhà và giúp nó đỡ đẻ. Nó sinh được 5 con, 4 con đầu khỏe mạnh, còn con thứ 5 ngay từ khi chào đời thì đã trông rất yếu ớt rồi. Theo luật rừng, con non sinh ra yếu ớt thường khó sống sót, nhưng bà tôi lại không để mẹ nó tha đi. Bà giữ lại, nuôi bằng sữa của mình vài tháng cho đến khi nó khỏe mạnh, rồi mới để mẹ nó mang đi. Bà tôi không thể ngờ rằng con hồ ly nhỏ mà họ cứu sống đó, sau trăm năm lại tu luyện thành tiên, và tôi lại trở thành đệ tử của nó. Nhưng trước khi trở thành đệ tử, vào năm tôi 15 tuổi, tôi đã gây ra tai họa vì một lần vô ý tiểu tiên. Tối đó khi về đến nhà, thì tôi sốt cao không ngừng, suýt nữa thì mất mạng. Kỳ lạ là xung quanh nhà bỗng xuất hiện hàng chục con hồ ly, mắt đỏ rực nhìn vào phòng tôi. Bố tôi thấy cảnh đó, hoảng hốt chạy đi gọi hầu đại phu trong làng đến. Nghe đồn thầy là y sĩ đông y truyền đời, có thể chữa cả bệnh ma quỷ. Hầu đại phu bắt mạch cho tôi, miệng lẩm bẩm điều gì đó rồi nói, đứa trẻ này bị trúng tà, và tà khí rất nặng. Có phải con trai tôi đã đụng chạm gì đến đám hồ ly đó không? Bố tôi vẫn lo sợ nhìn đám hồ ly vây quanh nhà. Hầu đại phu đáp, không phải lỗi của chúng, ngược lại, may có hồ tiên bảo vệ quanh nhà, nếu không, cậu bé đã bị ma quỷ chiếm hồn, không quá 7 ngày sẽ bị bào mòn mà chết. Hóa ra chỗ tôi tiểu bệnh là một ngôi mộ cổ, nơi có một nữ quỷ vương rất mạnh đang độ kiếp, sắp thành công, nhưng lại bị phá bởi dòng nước tiểu của tôi. Quỷ vương sợ nước tiểu trẻ con, mà tôi lại là đồng tử âm, một tia nước tiểu cũng đủ khiến bà ta suýt tan biến, sao bà ta dễ dàng bỏ qua cho tôi được? Mẹ tôi sợ hãi khóc lóc, cầu xin hầu đại phu nghĩ cách. Thầy nhìn tôi, thở dài một tiếng, rồi ra hiệu cho bố mẹ tôi ra ngoài. Ba người họ bàn bạc gì đó ở bên ngoài, tôi không rõ. Chỉ biết là khi quay lại, hầu đại phu đã dùng kim bạc lấy một giọt máu ngón tay và cắt một nhúm tóc của tôi. Tôi không biết thầy lấy chúng để làm gì, chỉ thấy bố mẹ có vẻ lo lắng, tôi thì vô cùng sợ hãi. Kỳ lạ à, sau khi hầu đại phu chữa trị, sáng hôm sau tôi đã khỏe lại một cách kỳ diệu, lũ hồ ly cũng không xuất hiện nữa. Nhưng vào sinh nhật 18 tuổi, khi đang học lớp 11, tôi hẹn vài người bạn đi hát karaoke qua đêm, thì bố gọi điện bảo nhất định phải về nhà. Vừa bước vào nhà, tôi thấy trên bàn có trứng gà rừng, nấm, hạt thông và nhân sâm, toàn là đặc sản núi rừng. Mấy thứ tốt thế này ở đâu ra vậy à? Nhà mình có khách quý sao? Bố tôi chỉ là một thợ mỏ, tôi không nghĩ có ai tặng ông ấy quà. Bố bảo rằng đây là quà lễ trưởng thành do các tiên gia trên núi đạo gửi cho tôi. 3 đại tiên trong 5 vị tiên, Hồ, Hoàng, Thường đã đến, sợ làm hàng xóm khiếp sợ nên chỉ để đồ rồi đi. Nghe vậy tôi càng thêm ngạc nhiên, tôi có phải quan to chức lớn gì đâu mà 3 vị tiên phải đến tặng quà lễ trưởng thành. Mặc dù nghe nhiều về ngũ đại tiên gia ở Đông Bắc, nên sau khi nghe bố nói xong, tôi cũng không thấy quá lạ, nhưng tại sao họ lại tặng quà, điều đó khiến tôi thắc mắc. Ông à, nói cho con đi. Mẹ tôi khóc bước vào phòng bên, bố đập tay xuống đùi nói, đây là số mệnh của con đó. Bố tôi nói năm tôi 3 tuổi, tôi dùng nước tiểu của đồng tử khiến nữ quỷ vương bị thương, gây ra đại họa. May mắn là tổ tiên đã cứu giúp tộc Hồ Tiên trên núi đạo, họ đến bảo vệ, nên nữ quỷ vương không chiếm được thân xác tôi, nếu không, tôi đã mất mạng từ lâu. Nhưng nữ quỷ vương có đạo hạnh rất cao, lại có uy tín lớn trong giới quỷ của thế hệ này, nên Hồ Tiên không thể nào địch lại. Trừ phi nhờ được Hoàng gia và Thường gia trên núi đạo, 3 đại địa tiên hợp sức mới có cơ hội chiến thắng. Tiên gia và quỷ oán xưa nay nước sông không phạm nước giếng, hai gia tộc kia tất nhiên không muốn đắc tội với quỷ vương, nếu có sơ suất, vài trăm năm tu hành có thể tiêu tan. Tuy nhiên, vì tôi là đồng tử âm nên họ cũng động lòng. Cuối cùng, nhờ hầu đại phu điều đình, điều kiện là tôi phải bái 3 nhà làm đệ tử, giúp họ xem bói ở nhân gian, tích lũy công đức. Trở thành đệ tử của họ, họ mới có lý do ra mặt giúp tôi. Năm đó, hầu đại phu đã dùng máu tim và một nhúm tóc của tôi để ký kết hợp đồng với các tiên gia, nếu tôi vi phạm, sẽ nhanh chóng bị trừng phạt. Lần này các tiên gia đến tặng quà sinh nhật thực chất là nhắc nhở tôi đã đến lúc thực hiện lời hứa. Thế sau này con còn được học nữa không? Tôi hỏi điều mình lo lắng nhất. Giờ làm gì cũng cần có học thức, tiên gia nói tiếp tục học sẽ có lợi cho việc xuất mã của con. Thật lòng mà nói, lúc đó tôi thực sự khó chấp nhận, suốt ngày phải làm mấy việc kỳ dị như vậy thì bạn bè nào còn dám chơi với tôi, thầy cô sẽ nghĩ sao về tôi chứ? Nhưng tôi không ngờ, chẳng bao lâu sau tôi lại chủ động muốn xuất mã. Trở lại trường, tôi đột nhiên có một bạn cùng bàn mới là Tiểu Viên. Cô ấy rất đẹp, trông như một tiểu thư cổ điển. Nhưng vài ngày sau cô ấy không đi học, tôi sốt ruột vô cùng vì tôi còn muốn phát triển tình cảm của chúng tôi. Sau khi tìm hiểu, tôi biết bà của Tiểu Viên có một tiệm tạp hóa nhỏ, tối hôm trước có một người đàn ông đến mua thuốc lá. Lúc đó mọi thứ đều bình thường, nhưng hôm sau mới phát hiện tiền thu được đều biến thành tro giấy. Bố mẹ Tiểu Viên đều ở xa, chỉ có cô và bà sống với nhau. Được giới thiệu, bà của cô mời một thầy phong thủy đến xem. Ông ấy nói khu Đông Sơn trước đây là bãi mộ, khi xây nhà chưa xử lý sạch hài cốt, giờ oán hồn trở về quấy phá. Thầy phong thủy lấy 2 triệu của bà Tiểu Viên để làm lễ trừ tà, nhưng chỉ 2 ngày sau, người đàn ông đó lại đến. Bà Tiểu Viên nói không lấy tiền nữa, tặng anh ta một bao thuốc lá, nhưng anh ta vẫn bỏ tiền lại rồi đi.
Giống như lần trước, hôm sau tiền lại thành tro giấy. Khi kể cho tôi nghe chuyện này, Tiểu Viên gần như suy sụp tinh thần. Tôi biết cô ấy đã bị oan hồn bức hại đến gần kiệt sức. Ngoài Hầu đại phu ra tôi không biết ai có thể giúp, nên viện cớ nhà có việc xin nghỉ một ngày. Nghe chuyện, Hầu đại phu không thắp hương mà châm một điếu thuốc. Tiểu Kim Đồng, việc này ta không giúp được con. Lời của Hầu đại phu như một gáo nước lạnh dội vào đầu tôi, vì ông là người duy nhất tôi quen biết trong giới âm dương, cũng là hy vọng của tôi. Hầu đại phu nói, đường xuất mã phải gánh nghiệp báo cho người khác, mỗi lần tiên gia nhập thân đều gây tổn hại cho đệ tử. Ông đã già, cơ thể không chịu nổi, đã nhiều năm không mời tiên gia nhập thân. Ông cũng nói rằng có thể việc cô gái tôi thích liên tục gặp chuyện chẳng lành là do các tiên gia thử thách, ngầm ra hiệu để tôi phải thắp hương xuất mã. Tôi hỏi Hầu đại phu, nếu muốn thử thách sao không nhằm vào tôi, lại đi làm khổ Tiểu Viên. Thầy nghĩ ngợi, rồi nói một câu khiến tôi chỉ biết cười khổ. Có lẽ vì thương con, nhưng nếu con nhất quyết giúp, ta có thể giúp con, nhưng con phải hứa sau này không được qua lại với cô gái ấy nữa. Tôi ngập ngừng một lúc rồi đồng ý không liên lạc riêng với Tiểu Viên, đặc biệt không được đến nhà cô ấy. Sau đó, Hầu đại phu lấy từ dưới bàn thờ 4 lá bùa giấy đỏ đưa cho tôi. Nhìn chúng có vẻ đã lâu năm, trong đó có 2 lá bùa trừ hồn để dán ở cửa trước và sau nhà Tiểu Viên, ngăn không cho thần quỷ vào. Lá bùa thông linh, khi đốt sẽ giúp tôi mở phong ấn linh thể, cho phép tiên gia nhập vào tôi, cũng giúp tôi có khả năng giao tiếp với yêu tinh và linh hồn. Ngoài ra còn có một lá bùa siêu độ, giúp oan hồn được siêu sinh. Tạm biệt Hầu đại phu, tôi mang bùa đến nhà Tiểu Viên ngay lập tức. Lúc đó trời đã tối, tiệm tạp hóa đầy người. Tôi chen vào và thấy một người đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi cầm la bàn đi qua lại trong nhà. Chắc đó là thầy phong thủy được mời trước đây, còn lại đều là hàng xóm đến xem. Thầy phong thủy đi một vòng rồi nói, ngôi nhà này nằm trên mộ của người đàn ông đó, đến cả hài cốt cũng bị xáo trộn. Có vẻ như buổi lễ trước đây không làm ông ta hài lòng. Cần phải đốt cho ông ta một căn biệt thự, một chiếc xe hơi, thêm đôi nam nữ đồng trinh, vàng bạc của cải, rồi tôi còn phải đi chùa làm lễ siêu độ cho ông ấy. Hồ tiên sinh, vậy một lần làm lễ như vậy mất bao nhiêu tiền? Người hỏi là một bà cụ tóc ngắn, chắc là bà của Tiểu Viên. Thầy phong thủy ra giá 8 triệu, sau đó hạ xuống còn 6 triệu. Nghe đến đây, tôi đoán ngay ông ta là kẻ lừa tiền. Bỗng dưng, tôi thấy lạnh sống lưng rồi lại nóng bừng, không tự chủ được mà đứng ra nói. Ông không biết oan hồn đó tên là gì, thì đốt biệt thự và xe hơi cho ai nhận? Không biết ngày tháng năm sinh của ông ấy, sao mà làm lễ siêu độ được? Thầy phong thủy bị tôi hỏi làm cho lúng túng, thấy tôi là một đứa học sinh thì chẳng thèm bận tâm. Con nhà ai đây mà không hiểu chuyện thế? Con biết gì chứ, đây là phần mộ của ông ta, đốt đồ ở đây đương nhiên là cho ông ấy nhận. Còn làm lễ siêu độ, chỉ cần trong lòng nghĩ đến ông ấy là được. Nơi này vốn là nghĩa địa bỏ hoang, có đầy cô hồn dã quỷ. Nếu không ghi rõ người nhận, sẽ bị giành lấy ngay. Tôi đáp trả, một số hàng xóm cũng hiểu biết chút ít, liền hùa theo tôi. Đúng rồi, ông có biết tên của con quỷ đó là gì không? Sinh tháng ngày năm nào? Tôi không đáp lại thầy phong thủy, mà làm theo Hầu đại phu dạy, lấy ra lá bùa thông linh, đốt lên rồi thả lên không, nhắm mắt chắp tay. Trong lòng tôi thầm niệm, ngẩng đầu nhìn trời xanh, tiên gia ở bên cạnh, thiên địa nhân hợp nhất, đệ tử hiện thần lực. Đúng lúc bùa gần cháy hết, cơ thể tôi bỗng nhiên run bần bật vài cái rồi cất giọng the thé nói, ta là Hồ Tiểu Hồng của Hồ gia. Có oan khuất gì thì mau nói ra, hôm nay ta sẽ giúp ngươi giải quyết, cũng giúp ngươi sớm được siêu độ. Nếu cứ cố chấp quấy phá, chớ trách ta khiến ngươi hồn phi phách tán. Vừa dứt lời, thầy phong thủy cũng run rẩy giống tôi lúc nãy, rồi cả người thay đổi, mặt mày đờ đẫn, ánh mắt trống rỗng. Sau đó thầy phong thủy nói, ta là Trương Hải Sinh, đã chết được 50-60 năm rồi. Vì không có con cháu nên cuộc sống dưới đó rất khổ. Không ngờ sau này chỗ này lại xây nhà, còn đẩy cả mộ của ta. Hài cốt của ta nằm dưới nền nhà này, đã phân tán khắp nơi. Vậy tại sao ngươi lại dọa nhà bà cụ này? Ngươi hỏi là tôi, nhưng thực ra là Hồ Tiên Hồ Tiểu Hồng đang mượn xác tôi. Thầy phong thủy đáp, khi còn sống ta hay hút thuốc, nhà này không có đàn ông, âm khí nặng, nên ta vào để mua thuốc hút, không hề có ý định hại họ. Sau khi giao tiếp một hồi, xác nhận Trương Hải Sinh không có ý hại người, Hồ Tiên đã nghiêm khắc trách mắng ông ta, cảnh cáo ông ta từ nay không được ra ngoài dọa người, và hứa sẽ giúp gom lại hài cốt, giúp ông sớm được siêu độ. Lúc này, Trương Hải Sinh mượn thân xác của thầy phong thủy, hướng về phía tôi cúi đầu 3 lần, cảm ơn tiên gia Hồ gia. Ông ta hứa sẽ cải tà quy chính, mong sớm được đầu thai. Rồi thầy phong thủy đột nhiên ngã xuống, mất kiểm soát cơ thể, ngồi sụp xuống đất. Khi đứng dậy, thái độ với tôi đã thay đổi hoàn toàn, không biết ở đây có tiên gia, vừa rồi đã mạo phạm. Tôi đáp lại, đứng lên đi, ông cũng có chút tài về phong thủy, nên dùng để giúp người. Đừng làm việc lừa gạt nữa. Thầy phong thủy vội vã đồng ý, đứng qua một bên. Sau đó, một cảnh tượng kỳ lạ hơn nữa diễn ra, tôi hô lên, Hoàng Tảo Khí, còn không ra đây giúp một tay. Lập tức có một con trồn màu vàng với một vệt lông trắng trên đầu xuất hiện, trông vừa quái lạ vừa đáng yêu. Chỉ thấy con trồn kêu lên vài tiếng rồi chạy đi, chỉ trong chốc lát, nó tha từng mảnh xương người ra ngoài cửa, khiến hàng xóm sợ hãi nhưng không ai dám bỏ đi. Việc còn lại giao cho ông đó, nhớ cẩn thận, đừng xen vào việc người khác nữa. Tôi chưa kịp trả lời, thì Hồ Tiên và con trồn vàng đã biến mất như ảo ảnh. Nhưng tiếp theo cần làm gì, tôi cũng không biết.
Tôi nghĩ không sao, cứ làm được gì thì làm trước đã. Tôi dán 2 lá bùa trừ hồn lên cửa trước và sau nhà Tiểu Viên, ngăn oan hồn quay lại. Sau đó, mượn một cái bao đựng từ bà của Tiểu Viên, mạnh dạn gom xương ngoài cửa. 2 anh hàng xóm dũng cảm cũng đến giúp, nói rằng không thể để một đứa trẻ tự làm việc này. Tôi nghĩ họ nói có lý, liền ra hiệu cho thầy phong thủy, phần còn lại giao cho ông. Ông đã lấy của người ta 2 triệu, không thể để ông nhàn rỗi được. Với lại, việc này ông chuyên nghiệp hơn tôi. Thầy phong thủy không dám từ chối, lập tức hứa sẽ tìm mộ phần có phong thủy tốt để chôn cất Trương Hải Sinh. Tôi đưa cho ông lá bùa siêu độ, dặn kỹ rằng phải đốt cùng với lễ vật. Bà của Tiểu Viên đưa tôi 2 triệu gọi là để tạ lễ tiên gia, nhưng tôi không lấy, chỉ cầm 2 chai nước rồi rời đi. Lần đầu tiên tôi đi làm việc cho tiên gia mà không ngờ lại dễ dàng và thú vị đến vậy. Nỗi sợ và chống đối với việc ra giúp tiên gia cũng biến mất. Nhưng tôi không ngờ chuyện hôm nay lại phức tạp hơn nhiều so với vẻ bên ngoài. Từ khoảnh khắc này, tôi đã rơi vào một cái bẫy lớn. Những gì sắp tới sẽ ngày càng nguy hiểm, còn duyên phận giữa tôi và Tiểu Viên cũng sắp kết thúc. Câu chuyện tôi giúp bà của Tiểu Viên tiễn oan hồn nhanh chóng lan ra khắp trường học, và tôi, người vốn không ai chú ý, bỗng trở thành tâm điểm. Nhiều nữ sinh chủ động chìa tay ra để tôi xem tướng. Tôi nào có biết xem tướng tay, chỉ lấy kiến thức về cung hoàng đạo ra mà phán đại. Nói những điều nghe êm tai về tình yêu, sự nghiệp, tài vận. Thêm chút khó khăn hay trễ tài lộc để họ hài lòng là được. Hôm nọ, khi đang tập trung xem tướng cho vài cô gái, thì một bạn học nổi tiếng gọi tôi ra ngoài. Tôi nghĩ chắc cậu ta cũng muốn xem tướng, nhưng cậu ta lại báo cho tôi biết rằng Lạc Đà đã xuất viện, đang hỏi thăm về tôi, bảo tôi cẩn thận. Nói đến Lạc Đà, hắn là một tên lưu manh hay quấy rối Tiểu Viên người trong mộng của tôi. Có một lần tôi bắt được cơ hội dạy cho hắn một bài học, hắn liền bị đột quỵ phải nhập viện. Thực ra, tôi không làm gì, chắc tiên gia của tôi đã ra tay. Tôi không ngờ hắn khỏi bệnh nhanh như vậy, còn tưởng hắn sẽ bị liệt cơ. Nhưng chạy đâu cho thoát, dù sao tôi cũng phải đi học. Vài hôm sau, tôi đang ăn lẩu cay ở cổng trường thì bị Lạc Đà chặn lại. Tôi cầm cái ghế chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Lạc Đà không nói gì, từng bước tiến đến, rồi đột nhiên quỳ xuống, xin cậu, hãy cứu bố tôi. Khi đó trong quán có không ít học sinh trường tôi, hành động của hắn khiến tôi sững sờ. Tôi nói, anh Lạc Đà, có phải anh chưa khỏi hẳn không? Sao không mang gậy trống? Nào, để em đỡ anh đứng lên. Lạc Đà đỏ mắt nhìn tôi, yêu cầu tôi phải đồng ý cứu cha anh ta, nếu không anh sẽ không đứng dậy. Tôi càng ngạc nhiên hơn, cha anh ấy gặp chuyện gì mà cần một học sinh như tôi cứu giúp? Tôi cố kéo anh ấy đứng dậy rồi gọi thêm một bát lẩu cay cho anh. Tôi bảo, có chuyện gì thì vừa ăn vừa nói. Lạc Đà gọi với vào bếp, ít cay, thêm chua ngọt. Không ngờ một người như anh ta mà khẩu vị ăn lẩu lại giống mấy cô gái. Ăn được vài miếng, tâm trạng Lạc Đà bình tĩnh lại rồi kể rõ sự việc. Từ sau lần gặp tôi, Lạc Đà cảm thấy mình bị đột quỵ có gì đó kỳ quặc. Sau khi nghe nói về việc tôi tỉnh tiên gia, anh ta càng tin tôi không phải người bình thường nên mới tìm đến tôi giúp đỡ. Gần đây cha của Lạc Đà thường xuyên gặp ác mộng, thấy một con rắn quấn quanh cổ ông, định siết chết ông. Hễ bật đèn lên thì rắn biến mất, nhưng tắt đèn thì lại xuất hiện ngay. Dù chưa thực sự bị siết chết, nhưng cứ nửa đêm giật mình tỉnh dậy như vậy cũng đủ hành hạ người ta. Bây giờ, quầng mắt ông ấy thâm đến mức trông như gấu trúc. Vì nghĩ đến lòng hiếu thảo của Lạc Đà và cũng do gần đây các bạn đều khen tôi là đại sư nên tôi hơi tự mãn, quyết định không từ chối. Tôi nghĩ đi xem thử, nếu không được thì tìm hầu đại phu giúp cũng được. Vừa bước vào nhà Lạc Đà, tôi đã rùng mình vì cảm giác lạnh lẽo khác thường, nhưng nhiệt kế lại báo là 23 độ. Cha của Lạc Đà là một thợ mỏ kỳ cựu, thấy con trai dẫn một đứa trẻ về để xem bệnh, ông chẳng coi trọng tôi chút nào, bảo Lạc Đà dẫn tôi vào trong chơi. Thấy ông ấy làm ra vẻ người lớn kiểu đó, tôi bực mình, đáp lại, khi ông đập chết con rắn, chẳng phải cũng vì thấy nó nhỏ, dễ bắt nạt sao? Nếu là một con rắn to thì chắc ông cũng không dám đâu. Nghe tôi nói vậy, cha Lạc Đà nghi hoặc hỏi, cậu biết tôi đập chết một con rắn nhỏ sao? Cậu thật sự biết chuyện à? Nhìn tình trạng của cha Lạc Đà, tôi đoán ông ấy đã động vào hậu duệ của Thường gia. Dường như tôi còn lờ mờ thấy một bóng dài cuộn quanh ông ấy. Cha Lạc Đà kể, vào mùa hè, khi ông chạy xe máy đến khe suối ở Tây Nhị Khoáng để lấy nước, ông thấy một con rắn trắng nhỏ cũng đang uống nước ở đó. Ông xua rắn đi nhưng nó không chịu, còn cắn ông một cái. Vì quá bất tức, nên ông liền lấy đá đập chết con rắn. Ban đầu không có chuyện gì xảy ra, nhưng sau vài tháng ông ấy liên tục mơ thấy con rắn đến báo thù, muốn giết chết ông. Loài rắn vốn có linh tính, mà con rắn trắng lại là quý tộc trong loài rắn. Đánh chết nó chắc chắn sẽ gặp rắc rối. Mặc dù tôi không còn bùa thông linh, nhưng tôi phát hiện cơ thể mình giờ đã có khả năng cảm nhận linh lực xung quanh, giống như hồi nhỏ tôi thường thấy những thứ dơ bẩn. Tôi thử nhắm mắt và xem liệu có thể giao tiếp với con rắn không. Tôi là đệ tử xuất mã của ba đại địa tiên núi Lão Đạo. Không biết ngài có phải là hậu duệ Thường gia, có thể hiện thân để nói chuyện tìm cách giải quyết không? Vừa dứt lời, trong đầu tôi vang lên một giọng nam lạnh lẽo, nhóc nhà họ Vương, ta biết ngươi. Nể mặt tiên gia nhà ngươi, ta khuyên ngươi đừng can thiệp vào việc của Thường gia. Việc này ngươi không lo được đâu. Giọng nói âm u đáng sợ, rõ ràng không phải người dễ đối phó. Tôi vội đáp, vâng, nghe lời người khác thì không thiệt đâu. Nói rồi tôi quay người định rời đi.
Nhưng Lạc Đà lại chắn đường tôi, nói nếu tôi không giúp thì anh sẽ làm vật ra đất, tố cáo rằng chính tôi đã khiến anh tái phát đột quỵ để ăn vạ. Không còn cách nào khác, tôi đành cố thử giao tiếp với con rắn lần nữa. Con rắn cũng nóng tính, lập tức nhập vào cha Lạc Đà và kể rõ ngọn ngành. Được, ngươi đã muốn can dự, thì để ta nói rõ cho ngươi biết. Thì ra kẻ đang nói chuyện với tôi là hậu duệ của nhị thái gia Thường gia, tên là Thường Tiểu Bạch. Sau một thời gian tu luyện, hắn đã đạt được chút thành quả và vừa trở về từ một năm bế quan tu tập trong động. Không ngờ trong lúc nó bế quan, cha của Lạc Đà lại giết chết con gái nhỏ của nó, nên giờ nó mang theo hồn phách con gái đến tìm cha Lạc Đà đòi mạng. Nhưng cha của Lạc Đà chưa hết tuổi thọ, nên nó không thể giết người ngay được, vì vậy nó chỉ dọa ông trong giấc mơ hàng đêm, hy vọng làm ông kiệt sức mà chết dần. Việc làm như vậy thật ra cũng là vi phạm quy tắc của tiên gia. Dù đã thành tinh nhưng suy nghĩ của loài vật vẫn đơn giản. Cháu hiểu tâm trạng của bác, nhưng con rắn đã chết không thể sống lại, cứ tiếp tục thế này sẽ không có lợi cho cả hai bên. Hay là chúng ta cùng có thiện ý để xem giải quyết việc này ra sao? Cháu cũng không rõ cấp bậc của bác, nhưng gọi bác là bác chắc không sai. Không ngờ tuổi còn nhỏ mà ngươi nói chuyện như dân giang hồ vậy. Thảo nào Hồ gia lại coi trọng ngươi đến vậy. Nghe giọng của Thường Tiểu Bạch có vẻ muốn đàm phán, tôi mừng thầm, lại tiếp tục tâng bốc nó. Nó cũng hiểu rằng rắn dù sao vẫn là rắn, không thể đòi mạng người một cách công bằng được. Vậy thế này nhé, để gia đình bạn tôi tổ chức lễ tưởng niệm long trọng cho tiểu thư nhà bác, mời cao tăng làm lễ siêu độ. Đảm bảo thành tâm sám hối, nếu có chút nào không chân thành, sẽ bị sét đánh, ra đường bị xe đụng, mãi không được siêu sinh. Lạc Đà đứng sau lưng chọc mạnh vào tôi, nhưng tôi phớt lờ. Thường Tiểu Bạch khá hài lòng với giải pháp của tôi, nhưng nó còn một yêu cầu khác. Những địa tiên như chúng tôi, khi tu luyện đến một mức độ nhất định phải thu nhận đệ tử xuất mã để tích đức mới có thể sớm thành tiên. Nếu sau này ngươi mở đường, bảng đường phải có tên ta. Nghe vậy, tôi thấy khó xử vì tôi đã là đệ tử của Thường gia ở núi Lão Đạo rồi. Giờ thêm Thường Tiểu Bạch, không biết bên đó có đồng ý không? Dù cùng là họ Thường nhưng các hậu duệ của Thường gia cũng không liên quan đến nhau. Thường Tiểu Bạch nhìn thấu suy nghĩ của tôi, vỗ ngực nói, yên tâm, động phủ của ta ở ngay Bắc Hào Câu, gần núi Lão Đạo, chúng ta đều là anh em. Nếu họ biết ta gia nhập, còn có thể vui mừng không hết. Vậy được, sau khi thỏa thuận xong, những việc sau đó tôi không can thiệp nữa, dù sao tôi cũng phải đi học. Không biết là do ở nhà Lạc Đà vui quá hay do tôi bị tổn thương khi thông linh với gián tiên, mà khi về đến nhà, tôi nằm liệt giường, sốt suốt 3 ngày mới khỏi. Khi tôi trở lại trường, mới phát hiện Tiểu Viên đã biến mất, hoặc nói đúng hơn là không còn dấu vết gì của cô ấy nữa. Tôi bắt đầu sốt ruột, hỏi thăm các bạn cùng lớp. Nhưng hỏi vài người thì họ đều bảo tôi bị sốt đến mê sảng rồi, làm gì có người nào như thế. Tôi ngơ ngác, mặc dù Tiểu Viên là học sinh chuyển trường đến, không hay gây chú ý, nhưng cô ấy đã ở đây hơn 1 tháng, sao lại nói không có người này được. Tôi đành chạy về nhà tìm cô ấy, nhưng bà của Tiểu Viên bảo rằng cháu bà ấy đang ở xa, chưa về nhà lần nào. Làm sao có thể như vậy được, nếu cô ấy chưa về, sao tôi lại quen biết cô ấy. Tôi cảm thấy điên lên, tinh thần có chút mất kiểm soát. Hàng xóm khuyên tôi đừng hỏi nữa, nói bà cụ này đầu óc không được tỉnh táo, không nhớ ai đã trả tiền hay chưa. Không còn cách nào, tôi đành mạnh dạn đến tìm giáo viên chủ nhiệm. Thầy sờ trán tôi, hỏi tôi có phải sốt đến lú lẫn rồi không, lớp tôi làm gì có ai tên là Tiểu Viên. Thì tôi hoàn toàn bối rối, tất cả mọi người đều nói như vậy, chẳng lẽ thật sự không có người nào tên là Tiểu Viên, là tôi tự tưởng tượng ra sao? Đúng rồi, tôi có thể hỏi Lạc Đà, tên lưu manh này còn từng đeo bám Tiểu Viên. Nhưng Lạc Đà nói, ê, mày nói linh tinh gì thế, làm gì có Tiểu Viên nào? Tao đeo bám mà chắc, làm sao có thể như vậy? Ngày đó khi tôi đưa Tiểu Viên về nhà, cậu còn đứng chắn đường, còn hỏi tôi nhìn gì mà nhìn. Nhưng Lạc Đà lại nói rằng hôm đó cậu ta đứng ở đầu ngõ hút thuốc, còn tôi thì cứ nhìn cậu ta chăm chăm. Cậu ấy hỏi tôi nhìn gì mà nhìn, rồi vừa định đánh tôi thì lại bị đột quỵ não, cơ bản là chẳng có cô gái nào hết. Tôi như muốn sụp đổ tinh thần, thậm chí nghi ngờ có phải mình mắc bệnh tâm thần không. Có lẽ nào Tiểu Viên chỉ là do tôi tưởng tượng ra. Giờ đây, hy vọng duy nhất của tôi là tìm đến Hầu đại phu. Vì tôi từng xin bùa từ ông ấy cũng biết về chuyện này. Nhưng khi tôi đến làng Cao Cốc thì mới biết rằng Hầu đại phu đã qua đời. Con gái của Hầu đại phu nói với tôi rằng sau lần tôi đến không lâu, cha cô ấy đã qua đời. Ông ra đi thanh thản, thắp một nén nhang cho Đường Khẩu rồi ngồi thiền, chẳng bao lâu sau thì mất. Trước khi chết, ông còn lẩm bẩm rằng nhiệm vụ đã hoàn thành. Sau này, Đường Khẩu của nhà họ Hầu sẽ do con gái của ông thừa kế. Nhưng vì cô ấy không có căn linh, nên chỉ thờ phụng tiên gia bảo hộ gia đình, không xem bói cho người khác nữa. Đêm đó, tôi mơ một giấc mơ rất dài. Trong mơ, tôi thấy mình ở thời cổ đại, cưỡi ngựa cao to, vui vẻ đi đón tân nương, nhưng cô dâu đội khăn đỏ, không nhìn rõ dung mạo. Sau đó, tôi vẫn cưỡi con ngựa ấy, nhưng là trên chiến trường. Thật không may, tôi đã bỏ mạng nơi trận mạc, và người vợ mới cưới của tôi, trong bộ đồ cưới đỏ, đã nhảy sông tự vẫn. Lần này, cô ấy không đội khăn đỏ nữa,
nhưng hình ảnh lại mờ nhạt, tôi vẫn không nhìn rõ mặt cô ấy. Tôi mơ hồ cảm thấy rằng tân nương ấy chính là Tiểu Viên. Sau khi tỉnh dậy, tôi lại đến nhà bà của Tiểu Viên, vì tôi nhớ ra bằng chứng duy nhất để biết mình có phải tự tưởng tượng ra hay không. Quả nhiên, lá bùa trừ tà mà tôi dán vẫn còn đó. Điều này chứng minh rằng tất cả những gì tôi đã trải qua đều là sự thật, nhưng Tiểu Viên lại biến mất một cách bí ẩn. Ngoài tôi ra, chẳng ai còn nhớ đến cô ấy. Tôi không biết liệu mọi người có đang đồng loạt nói dối để xóa bỏ mọi dấu vết của Tiểu Viên hay không, hay họ thực sự đã quên cô ấy. Có lẽ chỉ khi gặp lại Tiểu Viên, tôi mới có thể hiểu được sự thật. Đêm đó, trong giờ tự học, tôi đang gục xuống bàn ngủ để quên đi nỗi nhớ về Tiểu Viên thì bạn học nói có người đang đợi tôi ngoài cổng trường. Ra đến cổng, tôi thấy người đến tìm là ông thầy phong thủy già, người từng giúp bà của Tiểu Viên. Ông nói, cuối cùng cậu cũng đến, tôi lo chết đi được. Tôi không có ấn tượng tốt về ông ta lắm, không biết ông ta tìm tôi có việc gì. Hồ tiên sinh, tìm tôi vào lúc khuya thế này có chuyện gì sao? Có chuyện, có một vụ rất khó, nếu cậu không giúp, e là tôi chẳng còn đường sống. Nghe vậy tôi thấy hứng thú, không ngờ tay lừa đảo này cũng có việc không làm nổi. Không đợi tôi trả lời, Hồ tiên sinh kéo tôi lên chiếc xe. Trên đường, ông ta kể chi tiết về vụ việc. Gần đây ông ta nhận làm tang lễ cho một bà cụ hơn 80 tuổi. Theo lý thì đây là một đám tang vui, khá dễ làm. Đất chôn, tiền vàng mã đều đã chuẩn bị xong, chỉ còn đợi đến sáng mai thiêu xong là có thể chôn cất. Mọi thứ ban đầu đều suôn sẻ, nhưng không ngờ khi trời vừa tối thì lại nghe thấy tiếng khò khè từ trong quan tài, giống như có ai đang khạc đờm trong cổ họng. Cô cháu gái đang đốt tiền giấy cho bà cụ, sợ quá hét lên rồi chạy vào nhà báo tin. Con trai của bà cụ nghe xong, sắc mặt căng thẳng hẳn. Vì bà cụ đúng là bị nghẹn đờm mà qua đời, ai nấy đều hoảng sợ, chẳng ai còn lòng dạ ăn uống nữa. Hồ tiên sinh cũng sợ, nhưng đã nhận việc thì phải có trách nhiệm, nên ông ta lấy hết can đảm, lẩm bẩm vài câu với quan tài, khuyên bà cụ hãy yên nghỉ. Ông hứa sẽ sắp xếp để con cháu đốt thêm lễ vật, cho bà sống an vui dưới đó. Nhưng ngay sau đó, hai tiếng ho từ trong quan tài vang lên, làm Hồ tiên sinh suýt ngã. Ông ta quay người bỏ chạy, những người phụ giúp cũng hoảng loạn mà chạy tán loạn. Hồ tiên sinh mất mặt trước mọi người, liền gọi cho một người bạn đạo sĩ họ Triệu đến để giúp đỡ. Đạo trưởng Triệu với vẻ tự tin đầy mình, tay trái kết ấn, miệng niệm chú, tay phải cầm vất trần quét qua quét lại trên quan tài. Quả nhiên, tiếng ho khạc đờm cũng biến mất, rồi đạo trưởng Triệu lấy ra vài lá bùa, đốt lên và thả vào quan tài. Đúng lúc lá bùa vừa chạm đất thì lại vang lên hai tiếng ho khàn khàn, làm đạo trưởng Triệu sợ đến nỗi vứt luôn vất trần. Chủ nhà nói rằng có chỗ nào đó Hồ tiên sinh chưa sắp xếp ổn thỏa, nên bà cụ mới trách móc. Nếu không tiễn đưa bà cụ yên ổn, chẳng những lần này không lấy được tiền, mà sau này trong nghề cũng không còn đường sống. Vậy sao ông lại tìm tôi? Tôi chỉ là học sinh cấp 3, còn không giỏi như đạo sĩ. Đạo sĩ bây giờ cũng chỉ là một nghề kiếm sống thôi, nhưng cậu thì khác, Tiểu tiên sinh à. Lần trước tôi đã thấy cậu có xương cốt khác thường, có thể nói chuyện với thần linh và ma quỷ, lại có tiên gia bảo hộ. Cậu đi thì quỷ nào cũng phải nể mặt. Lúc ấy tôi còn trẻ quá, rất quan tâm đến việc được công nhận. Những lời tâng bốc của Hồ tiên sinh làm tôi thấy rất vui. Đừng gọi tôi là Tiểu tiên sinh nữa, gọi tôi là Vương lão đệ là được. Để tôi thử xem sao, nhưng nói trước là tôi không đảm bảo gì cả, dù sao tôi cũng chẳng biết gì. Còn nữa, có chuyện này ông cũng phải giúp tôi. Tôi chợt nhớ đến chuyện của Tiểu Viên, Hồ tiên sinh cũng tham gia vào đó, có lẽ ông ấy biết gì đó. Tiểu tiên sinh cần gì, cứ nói, Hồ mỗ này sẽ giúp hết mình. Bạn học của tôi, Tiểu Viên, chính là cháu gái của bà cụ ông từng đến trừ tà, đã biến mất một cách bí ẩn. Ông đã đến nhà cô ấy 2 lần, cho dù không gặp cũng phải biết cô ấy tồn tại. Giúp tôi làm rõ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Nghe tôi nhắc đến Tiểu Viên, Hồ tiên sinh có chút sững sờ. Tôi linh cảm ông ấy biết gì đó, nhưng điều kiện là phải giúp ông ta giải quyết chuyện trước mắt. Chẳng mấy chốc, chiếc xe đã đưa chúng tôi đến nhà người cần giúp. Lúc này mọi người đều tránh xa, trong sân không có ai. Thấy tôi và Hồ tiên sinh đến, một người đàn ông nói, này, liệu có làm được không? Đạo sĩ vừa mời đến còn chạy mất, giờ lại dẫn theo một thằng nhóc. Nếu không làm được thì nói thẳng, đừng làm chậm trễ chuyện của chúng tôi. Nói thì dễ, một đám tang ổn thỏa bị làm thành thế này, nửa đêm mà xác sống dậy thì sao? Chồng tôi làm ca đêm, chỉ còn mình tôi sợ lắm. Mấy người thân thi nhau nói, Hồ tiên sinh dù đã trải đời, bị chế giễu thế nào mặt cũng không đỏ, làm động tác mời với tôi, các người biết gì chứ? Tiểu tiên sinh này có quan hệ đặc biệt với nhà họ Hồ. Ở vùng Sơn Hải Quan này, đến thần tiên cũng phải nể Hồ ra 3 phần, huống chi là quỷ hồn. Đừng nói khoác nữa, vừa nãy ông còn nói đạo sĩ đó là đệ tử chân truyền của Thiên sư phụ, vậy mà còn chạy nhanh hơn ông. Mau xem có làm được không? Không làm được thì chúng tôi tìm người khác, nhưng mọi thiệt hại ông phải chịu trách nhiệm. Sau này đừng làm nghề này nữa. Tôi nói khoảng hơn 60 tuổi, nhưng trông khỏe mạnh, sắc mặt tươi tắn. Nghe giọng ông ấy, có lẽ là chủ nhà. Hồ tiên sinh hừ lạnh, ông Mã, ngày thường chúng ta không tệ, tôi mới vất vả giúp gia đình ông.
chứ không thì mùa đông lạnh thế này, ông tưởng tôi cần mấy đồng của ông sao? Câu sau là nói với tôi. Sau đó, Hồ tiên sinh chỉ tôi chỗ đặt quan tài rồi đứng lại. Rồi tôi định kéo ông ấy đi cùng, nhưng kéo thế nào cũng không nhúc nhích. Tôi trừng mắt với Hồ tiên sinh, rồi đành cắn răng tiến vào bên trong linh đường. Vừa bước vào linh đường, tôi đã cảm nhận được luồng âm khí, nhưng không có cảm giác nguy hiểm như khi đối diện với Trương Hải Sinh và Thường Tiểu Bạch. Tôi nhắm mắt lại, cố gắng dùng linh lực cảm nhận xung quanh. Ngay lập tức, một bà cụ hiền từ hiện ra trước mặt, đang ngồi trên quan tài, vui vẻ nhìn tôi. Tôi cúi đầu chào bà cụ một cái. Bà ơi, trông bà thế này chắc là ra đi rất thanh thản, sao lại làm con cháu sợ hãi? Bà cụ xòe hai tay ra, tỏ vẻ bất lực. Không phải ta. Cả đời ta ăn đủ mặc đủ, con cái hiếu thảo, con dâu cũng không có lời oán thán nào, sống đến hơn 80 tuổi rồi mới ra đi, sao có thể quấy phá chứ? Vậy có phải bà bị viêm phổi chưa chữa khỏi không? Để họ đốt ít thuốc kháng sinh xuống nhé. Thấy bà cụ vui tính, tôi cũng đùa lại. Bà cụ cười khúc khích, chỉ vào dưới quan tài. Không phải ta, là nó đấy. Tôi cúi xuống, cuối cùng cũng thấy rõ dưới quan tài có một cái bóng đen. Nhìn kỹ thì hóa ra là một con gà mái già. Con gà này tôi nuôi 2 năm rồi. Tôi bệnh không ai chăm sóc, con gà cũng bị bệnh mà chẳng ai biết. Bảo họ chữa cho nó đi. Bà cụ để lại lời này rồi biến mất. Tôi cúi chào quan tài một cái rồi quay lại nói với mọi người, mời bác sĩ thú y đi. Hồ tiên sinh lập tức truyền lời, tiểu tiên sinh bảo là mời bác sĩ thú y, mau đi chuẩn bị đi. Chỉ thấy ông Mã giơ tay tát vào vợ mình một cái. Tôi đã nói mua cho mẹ bộ áo tang tử tế mà bà không chịu, tiết kiệm mọi thứ. Giờ thì mẹ giận rồi đấy. Bà vợ vừa che mặt vừa nói lý nhí, ông cũng đồng ý rồi mà. Con sắp cưới cần tiền, bảo đốt hết cho mẹ ông đi. Nghe thế, tôi nhận ra họ hiểu nhầm rồi, còn chơi chữ nữa. Tôi phải cúi xuống quan tài, lôi con gà bị bệnh ra. Tôi bảo là mời bác sĩ thú y, không phải áo tang. Con gà mái cũng rất hợp tác, còn khò khè 2 tiếng. Mọi người ngớ người ra, rồi hiểu ra và cảm thán, tôi đã bảo rồi, làm gì có ma quỷ nào. Đúng thế, hóa ra chỉ là con gà bệnh, thầy pháp gì đâu, còn không bằng một đứa trẻ. Nghe mấy lời này tôi thấy hơi bực, nhưng Hồ tiên sinh vẫn giữ vẻ bình thản. Tiên sinh quả thật cao tay, đã chuyển bệnh từ cơ thể bà cụ sang con gà, giờ bà có thể ra đi thanh thản rồi. Nhưng bà vợ ông Mã không phải dạng vừa, thôi đi, đừng có nói nhảm nữa. Con gà này tôi đã thấy ốm yếu từ lâu, nhanh mà mổ thịt trước khi nó chết, để chết thì thịt sẽ không ngon. Nghe vậy, tôi vội ngăn lại, đừng làm thế. Bà cụ có dặn lại, con gà này bà nuôi 2 năm rồi, muốn các người mời bác sĩ thú y chữa cho nó. Bà Mã định nói gì đó, nhưng đã bị ông Mã ngăn lại. Ông suy nghĩ một chút rồi nói với tôi, lời này đúng là của bà cụ nhà tôi. Cậu không phải là người hành nghề tâm linh nói dối lừa bịp chứ? Yên tâm đi, tôi là học sinh cấp 3, tuyệt đối không nói dối. Tôi nghiêm túc đáp, được, tôi tin cậu lần này. Ông Mã quyết định và dặn người mang con gà lên thị trấn tìm thú y. Hồ tiên sinh phấn chấn hẳn, lấy lại quyền chỉ huy tang lễ, sắp xếp mọi việc, còn không quên bảo tài xế đưa tôi về. Ông không quên gì đấy chứ? Tôi đứng một chân ngoài cửa xe, không chịu đi, xem tôi bận rộn đến quên mất. Hồ tiên sinh cười tươi, lấy ra 200 đưa tôi, nhưng tôi chỉ nhìn chứ không nhận. Một học sinh mà được chừng này là nhiều rồi, cậu cũng không giúp được gì mấy, rốt cuộc chỉ là con gà bị bệnh thôi. Tôi không trả lời, chỉ nhìn ông ấy chờ xem tiếp. Được rồi, đưa cậu 500, coi như tiền mừng tuổi sớm cho hậu bối. Nhìn 5 tờ đỏ chót, tôi vẫn chưa nhận. Tôi không cần tiền, ông đã hứa sẽ kể cho tôi về chuyện của Tiểu Viên, đừng có giả ngơ. Tôi nghiêm mặt nhìn ông, khiến ông có phần sợ hãi. Câu chuyện ông kể tiếp theo làm tôi cảm thấy rợn người. Về chuyện của Tiểu Viên, Hồ tiên sinh khuyên tôi tốt nhất đừng tìm hiểu và quên cô ấy đi. Vì cô ấy không phải người bình thường, hay nói cách khác, không hẳn là người thật sự. Hồ tiên sinh tuy không giỏi trừ ma, nhưng cũng chuyên làm các việc liên quan đến tang lễ, nên nhạy cảm với người chết. Ông ấy nói với tôi, dù chỉ gặp Tiểu Viên một lần, nhưng đã thấy có điều không ổn, vì ông ấy thấy tử khí trên người cô ấy. Dù cơ thể là của người sống nhưng linh hồn là của người chết. Có 2 khả năng, một là người sống bị hồn ma chiếm thân xác, 2 là linh hồn không được làm mới khi đầu thai do chưa uống canh mạnh bà. Tôi kể cho Hồ tiên sinh nghe toàn bộ những chuyện xảy ra giữa tôi và Tiểu Viên, nhờ ông ấy phân tích. Ông ấy phán đoán rằng Tiểu Viên không có ý xấu với tôi, nên đến giờ tôi vẫn bình an vô sự, nhưng có ai đó không muốn cô ấy tiếp cận tôi nên đã tìm cách đẩy cô ấy đi. Những lần tên lưu manh lạc đà chặn đường sau giờ học, hay oan hồn Trương Hải Sinh đến nhà cô ấy mua thuốc lá, có thể đều là có người cố ý sắp đặt. Còn lá bùa trừ tà tôi dán ở nhà bà nội của Tiểu Viên khiến cô ấy không vào nhà được. Việc bố của lạc đà bị Thường Tiên siết cổ là ngẫu nhiên hay có người sắp đặt, Hồ tiên sinh cũng không rõ. Thì tất cả đều chỉ là suy đoán của ông. Nghe ông phân tích xong, tôi cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Có người nào đó có thể điều khiển cả tên lưu manh, oan hồn và thần rắn. Người này có lai lịch ra sao? Và tại sao lại làm thế? Đặc biệt là Hầu đại phu, liệu ông ấy có biết Tiểu Viên thực ra là hồn ma đầu thai? Và 2 lá bùa ông đưa tôi có cố ý nhắm vào Tiểu Viên không? Ông ấy đột ngột qua đời, e là tôi sẽ mãi mãi không biết được. Vì không tìm được câu trả lời về Tiểu Viên,
nên tôi đành phải gác lại chuyện này. Vào dịp Tết, ngay sau đêm giao thừa, bố mẹ dẫn tôi đến chùa để dâng hương cầu cho kỳ thi đại học của tôi đạt kết quả tốt. Không hiểu sao, tôi cảm thấy như những vị sư trong chùa cứ lén nhìn tôi. Tôi trừng mắt lại, một nhà sư bối rối niệm một câu A Di Đà Phật rồi vội vàng bỏ đi. Khi tôi định bước vào chính điện, chợt nghe ai đó nói, đừng vào. Tôi quay lại tìm, thì thấy Tiểu Viên trong đám đông. Cô ấy lo lắng nói với tôi một lần nữa, đừng vào. Tôi chen vào đám đông để đến gần cô, nhưng cô ấy đã biến mất. Tôi phát cuồng gọi tên cô, tìm khắp nơi trong chùa. Bố mẹ nghĩ tôi phát điên, khuyên không được đành phải tránh xa tôi, giả vờ như không quen biết. Tôi tìm quanh ngoài đại điện vài vòng, nhưng không thấy bóng dáng Tiểu Viên đâu, cũng không dám vào trong, chỉ thắp một nén hương ở bên ngoài. Ra khỏi cổng chùa, tôi gặp một người phụ nữ khoảng 50, đang ngậm một điếu thuốc, nhìn tôi chằm chằm từ xa, chàng trai trẻ, sắc khí của cậu tốt đấy. Bà cũng có sắc khí tốt mà. Tôi lịch sự đáp lại lời chào của bà ấy. Bà ta gật đầu với bố mẹ tôi rồi nói với tôi rằng, sau này nếu gặp chuyện khó khăn, cứ tìm bà. Tôi đáp, vâng, nhưng xuống núi mới nhớ là bà ấy chưa cho số điện thoại hay địa chỉ gì cả. Rời khỏi chùa, chúng tôi đến nhà bà nội để chúc Tết, khi về đến nhà thì trời đã tối rồi. Mẹ tôi vừa mở cửa đã hoảng hốt hét lên, thấy có một con rắn trắng lớn nằm trong sân, đã bị đông cứng và nằm giữa đống tuyết, suýt nữa thì không nhận ra. Nhìn kỹ tôi mới nhận ra, chẳng phải là Thường Tiểu Bạch sao? Tôi thử chạm vào xem có thở không, nhưng không tìm thấy mũi. Nhưng nhìn tình hình có vẻ chưa chết, tôi gọi, chú Thường, tỉnh dậy đi. Bố tôi nghe nói đó là tiên nhân của nhà họ Thường, liền không còn sợ hãi, vội bảo mẹ mở cửa rồi nói với tôi, nhanh mang vào nhà sưởi ấm đi. Tôi và bố dìu Thường Tiểu Bạch vào nhà. Mẹ lấy một chậu nước to định để con rắn vào, nhưng bố tôi nói, đây không phải là quả lê đông lạnh đâu, lấy nước làm gì. Bố tôi có kinh nghiệm hơn chúng tôi, nói phải dùng tuyết xoa để từ từ làm ấm. Một lúc sau, Thường Tiểu Bạch thè lưỡi ra và dần tỉnh lại. Tôi rót cho Thường Tiểu Bạch một ly nước nóng và hỏi, trời lạnh thế này không ngủ đông mà lại mò đến nhà tôi à? Nó đáp, dù chuột chưa chính thức ra mắt, nhưng chúng ta cũng coi là bạn rồi. Hôm nay là Tết của loài người, tôi cũng nghĩ đến chúc Tết cậu. Thường Tiểu Bạch uống một ngụm nước nóng, lưỡi rắn run lên vì nóng, đáp lại, đến chúc Tết sao không mang quà gì cả. Thường Tiểu Bạch hơi ngượng ngùng cười nói, tôi hiện nguyên hình, không có tay mà. Bố tôi lườm tôi một cái, bảo tôi đừng thất lễ với tiên gia, rồi gọi mẹ lấy hết trứng gà trong nhà ra để Thường Tiểu Bạch mang về. Nó vui mừng ra mặt, nói là trong động còn việc, nên xin cáo từ. Hóa ra mục đích thật sự của nó là đến đây để xin quà. Nhưng trước khi đi, Thường Tiểu Bạch nhả ra một viên xà châu, dặn tôi khi gặp nguy hiểm hãy gọi tên nó trước viên châu, nó sẽ xuất hiện. Nhưng tốt nhất là đợi đến mùa xuân mới dùng, vì mùa đông nó không định ra ngoài. Tôi cầm viên châu lên xem dưới ánh đèn, cảm giác trong suốt như viên bi tôi từng chơi hồi nhỏ vậy, rồi nhét vào cặp sách. Sau này nghĩ lại, tôi đã vài lần nhờ viên châu này mà thoát chết. Mẹ tôi cho mấy chục quả trứng thật là đáng giá. Cuối cùng kỳ thi đại học cũng đến, tôi đạt được 398 điểm, hơi tiếc vì không đạt 400, nhưng đây đã là kết quả lý tưởng của tôi nên tôi rất hài lòng. Khi đến trường chuẩn bị làm hồ sơ nhập học, thì bà nội của Tiểu Viên chặn tôi lại ở cổng trường. Trông bà ấy rất lo lắng, nhưng lần này không có dấu hiệu lẫn lộn. Bà nội của Tiểu Viên nói rằng Tiểu Viên bị bệnh, nhờ tôi cứu giúp. Nghe vậy tôi cũng sốt ruột, nhưng không hiểu vì sao bị bệnh lại không mời bác sĩ. Bà nội của Tiểu Viên bảo rằng bệnh này chỉ có tôi mới cứu được, rồi kéo tôi về nhà, sức bà mạnh đến kinh ngạc. Theo bà ấy về nhà, tôi mới biết Tiểu Viên thực ra chưa từng rời đi, cô ấy luôn ở Đông Bắc cùng bố mẹ. Lúc này, Tiểu Viên ngồi xếp bằng trên giường, mắt nhắm chặt, nhưng hành động và biểu cảm như đang trải qua điều gì đó, thỉnh thoảng còn lẩm bẩm vài câu, nhưng không nghe rõ cô ấy nói gì. Cô ấy trông như đang mộng du, chỉ là không di chuyển. Bố mẹ Tiểu Viên kể rằng cô ấy vừa sinh ra đã có thể nói chuyện và nhớ hết mọi chuyện từ kiếp trước. Tiểu Viên nói cô ấy không uống canh mạnh bà trước khi đầu thai, nhưng không chịu kể thêm. Với kiếp chuyển sinh của một hồn ma, cô ấy phải sống thật kín đáo, tránh xa đền chùa, bệnh viện để không bị thần linh hay quỷ sai bắt về. Kỳ thi đại học có Văn Khúc Tinh phái Thiên binh canh giữ, thực ra cô ấy không được phép tham gia. Tiểu Viên không chịu từ bỏ và vẫn quyết tâm thi, nhưng vừa thi xong đã ngất xỉu, một ngày sau thì rơi vào trạng thái này, gọi mãi không tỉnh. Tôi muốn nhờ tiên gia giúp đỡ, liền niệm ni niệm lại trong lòng, ngẩng đầu nhìn trời, tiên gia ở bên, tiên địa nhân hợp nhất, đệ tử hiện thần lực, nhưng không có phản ứng. Xem ra không có lá bùa thông linh, tôi không thể mời tiên gia nhập thân. Hơn nữa, tôi mơ hồ cảm thấy tiên gia dường như không ưa Tiểu Viên. Việc Tiểu Viên bị đuổi đi có lẽ liên quan đến họ. Nghĩ đến xà châu Thường Tiểu Bạch tặng, tôi lấy ra và gọi tên nó vài lần, nó thật sự xuất hiện. Thường Tiểu Bạch nhìn Tiểu Viên, cau mày nói, nguyên thần của cô ấy đã bị bắt xuống địa phủ, những lời cô ấy nói bây giờ là ngôn ngữ của ma nên mọi người không hiểu. Nhưng nhìn tình hình, địa phủ không định giết cô ấy, nên có lẽ cô ấy sẽ không chết. Vậy bây giờ phải làm sao? Tôi và bố mẹ Tiểu Viên đồng thanh hỏi,
chúng tôi đều đặt hy vọng vào con rắn dài này. Thường Tiểu Bạch cúi đầu, nói rằng chuyện này nó không giúp được. Những con vật tu luyện thành tinh như nó, nói là tiên gia vì được Nỗ Nhĩ Cáp Xích Phong Tước, nhưng bị ràng buộc không được vào Sơn Hải Quan. Rời khỏi Đông Bắc thì chúng chỉ là yêu quái. Để giải quyết chuyện này phải xem có ai trong gia đình làm việc ở địa phủ, có thể nói chuyện giúp. Tôi về hỏi bố rằng tổ tiên nhà mình có ai làm việc ở địa phủ không. Bố bảo không biết, vì những người đã khuất từ lâu không liên lạc được. Tuy nhiên, bố nhắc tôi rằng kỳ thi đại học đã xong, giờ là lúc tôi thực hiện lời hứa, ra mắt với tư cách là đệ tử tiên gia. Có thể khi đã là đệ tử chính thức, tôi sẽ có cách giải quyết những chuyện này. Tôi nghe vậy cũng thấy có lý, nhưng làm sao để xuất mã được đây? Nếu Hầu đại phu còn sống, tôi có thể hỏi ông ấy, nhưng giờ ông ấy đã mất, không có ai hướng dẫn tôi trong chuyện này. Giờ không còn cách nào khác, theo lời bố tôi mua một ít hương nến, lễ vật, rồi một mình lên núi Lão Đạo, quỳ xuống bày lễ vật ra. Các vị tiên gia, các người muốn đệ tử xuất mã đúng không? Đệ tử đến rồi đây, tiên gia mau nhập thân đi, các vị đến đi mà. Vừa dứt lời, tôi liền nghe thấy tiếng sột soạt, nhìn sang thì thấy trong bụi cỏ có một con rắn. Tôi mừng rỡ cúi đầu lạy liên tục, đang lạy thì bỗng nhiên cảm thấy một cơn đau dữ dội ở tai. Xong rồi, con rắn cắn vào tai tôi. Bố ơi, cứu con với, con bị rắn cắn rồi. Ở chỗ này chờ xe cứu thương đến chắc tôi chết rồi, nên tôi gọi ngay cho bố. Nghe thấy tôi gọi, bố tôi cũng hoảng, bảo tôi nhớ kỹ hình dáng con rắn, ông sẽ đến đón tôi ngay. Không cần gọi bố cậu đến đâu, con rắn này không có độc. Điện thoại chưa tắt mà sau lưng tôi vang lên giọng nói của một người phụ nữ, làm tôi giật mình đứng bật dậy quên cả đau. Tôi quay lại thì thấy đó là bà cô mà tôi đã gặp ở cổng chùa. Sao bà ấy cũng leo lên núi này? Cô ơi, sao cô lại ở đây? Không sao, cô đi dạo thôi. Bà cô cười tươi đáp, giữa vùng núi hoang vu này thì có gì mà đi dạo. Quanh đây ngoài làng tôi ra thì chỉ toàn mỏ đá và mỏ than thôi. Trong đầu tôi chợt hiện lên cảnh tượng trong phim kinh dị, nghĩ thầm không biết bà cô này có phải là ma không? Nhóc à, tôi nghe thấy cậu nói về chuyện ra mắt tiên gia đúng không? Tôi có thể giúp cậu đấy. Nghe thấy bà cô có thể giúp, tôi không còn sợ nữa, lập tức nhờ bà chỉ dẫn cách xuất mã. Bà cô nói rằng bà có một đứa cháu sa chuyên ra mắt tiên gia, nhỏ hơn tôi 2 tuổi nhưng tu vi rất cao. Nếu tôi đồng ý, có thể bái cô ấy làm thầy. Được thầy chính thức dẫn dắt thực hiện nghi thức xuất mã, nhận sự chấp thuận từ trời, thì tôi mới thực sự trở thành đệ tử tiên gia. Chứ kêu gọi lung tung như tôi làm không có tác dụng gì đâu. Tôi mừng rỡ, liền xin bà cô địa chỉ của cô cháu tên là Khương Huyền Doanh. Tôi định xin luôn cả địa chỉ và số điện thoại của bà cô nhưng bà không cho, chỉ nói bà là thím Hoàng, có việc gì cứ tìm Khương Huyền Doanh là được. Tôi không về nhà mà đi thẳng đến địa chỉ của Khương Huyền Doanh. Tôi gõ cửa nhưng không thấy ai trả lời, liền trực tiếp đẩy cửa bước vào. Vừa vào là mùi khói hương ngập tràn, tôi đang sốt ruột ngửi thấy mùi hương thì bình tĩnh hơn nhiều. Trong nhà thờ cúng một tiên đường lớn, một cô gái mặc áo dài đen đang quỳ dưới đất, miệng lẩm bẩm kinh văn. Đó chắc là Khương Huyền Doanh, tôi nghĩ tốt nhất là không lên tiếng, tránh làm phiền cô ấy đang dâng lễ cho tiên gia. Nhưng cô ấy lại mở lời trước mà không quay đầu, cậu đến rồi, tìm chỗ ngồi đi. Cô biết là tôi sẽ đến sao? Tôi hỏi, chẳng phải cậu muốn lập đường, bái sư với tôi sao? Tôi không khỏi kinh ngạc vì cô ấy đã tính trước được điều này, quả nhiên là cao nhân. Tôi vội bước tới, nói, không cần tôi mở lời mà cô đã biết tôi đến đây để làm gì, xem ra tôi đã tìm đúng người rồi. Cô Hoàng vừa gọi điện cho tôi đấy. Khương Huyền Doanh trả lời một cách điềm tĩnh rồi đứng dậy quay về phía tôi. Khi nhìn thấy mặt cô ấy, tôi lập tức sững sờ. Không phải vì cô ấy quá xinh đẹp, mà vì tôi cảm thấy thân quen một cách kỳ lạ, như thể cô ấy là người thân của tôi, nhưng tôi chắc chắn đây là lần đầu tiên chúng tôi gặp nhau. Bái sư bên chúng ta có cần làm lễ bái sư không? Tôi nhận ra mình cứ nhìn chằm chằm vào cô ấy, nên hỏi chuyện chính để làm dịu bầu không khí ngượng ngùng. Chúng ta đều là người trẻ, không cần mấy nghi thức cổ hủ nữa. Anh chỉ cần quỳ xuống và lạy tôi một cái là được. Tôi kinh ngạc đứng ngây ra, không biết cô ấy nói nghiêm túc hay đùa cợt. Khương Huyền Doanh không nhìn được cười khúc khích, nụ cười ấy quả thật đẹp như tiên nữ. Đùa thôi, ngày kia là ngày tốt, anh chuẩn bị đủ đồ đạc, đến lúc đó tôi sẽ giúp anh lập đường khẩu. Sau này có gì cần giúp đỡ thì chúng ta hỗ trợ nhau. Theo hẹn, tôi đến nhà Khương Huyền Doanh lúc trời chạng vạng. Hôm nay cô ấy mặc bộ đồ sa mần đỏ, trông rất nổi bật. Trong nhà còn có một người đàn ông khoảng 30 tuổi, được Khương Huyền Doanh mời đến để giúp làm lễ, gọi là Nhị Thần. Trước mặt anh ta là một chiếc trống văn vương trông có vẻ cổ kính. Khi tiếng trống văn vương vang lên nhịp nhàng, Nhị Thần bắt đầu nhảy múa, nghi lễ lập đường trang nghiêm chính thức bắt đầu trong tiếng ca trầm bổng của anh ta. Khương Huyền Doanh dâng 3 nén nhang trước đường, sau đó lấy một tấm vải đỏ phủ lên đầu tôi, nói, anh đã có linh giác từ nhỏ, vì vậy khi tiên gia nhập vào sẽ dễ dàng hơn. Đến lúc đó, đừng khống chế, cứ để tiên gia làm gì thì làm. Khương Huyền Doanh lại đốt 3 cây nhang đưa cho tôi cầm nhang nhắm mắt lại, lúc này không nghe thấy lời hát của Nhị Thần nữa, người tôi căng thẳng không thôi. Bỗng tôi cảm thấy gió lùa bốn phía, như thể có nhiều người vừa bước vào,
nhịp trống Văn Vương dồn dập hơn, tôi cũng bắt đầu rung chuyển. Khương Uyển Doanh chắp tay nói với tôi, kính mời các vị lão tiên của phủ Bảo Vương môn, không biết ai là người bước lên lập đường, xin hãy báo danh xưng hiệu. Người giúp đỡ vất vả, tôi là Hồ Thiên Báo. Những lời này là tôi nói, nhưng trong lòng lại không thể kiểm soát. Sau này tôi mới biết cảm giác này gọi là kết bán linh. Khương Uyển Doanh nhiệt tình chào hỏi, thì ra là giáo chủ Thiên Báo, có ngài làm giáo chủ lập đường thì đồ đệ của tôi thật có phúc. Tôi đáp lại, cô hiểu lầm rồi, tôi không đến để làm giáo chủ, mà là theo pháp chỉ của Tam Gia Gia, đến chúc mừng cho con cháu nhà họ Hồ và cũng để hỗ trợ cho buổi lễ. Con cháu của phái lão đạo Sơn đã tu hành hàng trăm năm mà chưa gặp cơ duyên, hôm nay cuối cùng cũng có đồng tử âm chuyển thế lập đường, sau này chắc chắn sẽ tu thành chính quả. Thì ra là vậy, dù đồng tử âm có linh khí bẩm sinh, nhưng chắc chắn phải trải qua nhiều kiếp nạn hơn người thường. Kính mong ngài giúp đỡ nhiều hơn, nay ngài đã đến, xin hãy chỉ đạo cách sắp xếp tiên gia của nhà họ Hồ. Hồ Thiên Báo dù có vai vế cao, nhưng trong các tiên gia vùng Đông Bắc, nhà họ Hồ luôn được tôn trọng. Thấy Hồ Thiên Báo dùng thân thể tôi để giới thiệu từng vị tiên gia của nhà họ Hồ. Hồ Sơn Cương, giáo chủ lập đường. Hồ Sơn Bá, giáo chủ quét đường. Hồ Tiểu Dũng, giáo chủ áp đường. Hồ Tiểu Hồng, giáo chủ ngồi đường. Hồ Tiểu Lệ, giáo chủ tiếp đường. Trên núi đạt đến cảnh giới ra mắt chỉ có 5 vị này. Còn hơn 10 vị khác chỉ hưởng nhang đèn nhưng chưa đủ tiêu chuẩn để lập đường. Sau khi Hồ Thiên Báo sắp xếp xong thì rời khỏi thân tôi. Tiếp theo sẽ đến lượt nhà họ Hoàng. Tôi lại run lên một hồi, rồi tiếp tục nói. Tổ tiên nhà tôi không đến, nên tôi tự giới thiệu. Tôi là Hoàng Mù Mờ, giáo chủ của nhà họ Hoàng. Em trai tôi là Hoàng Thông Minh sẽ đảm nhận việc truyền đường. Con út Hoàng Tinh Nghịch tuy không có gì đặc biệt nhưng võ nghệ cao cường, sẽ đảm nhiệm vị trí bảo vệ. Sau nhà họ Hoàng sẽ đến nhà họ Liễu. Thường Tiên và Mãng Tiên đều thuộc về nhà họ Liễu, nhưng khu vực nhà tôi không có Mãng Xa. Giáo chủ của nhà họ Thường tên là Thường Vân Sơn. Do nhà họ Thường có sức chiến đấu mạnh nhất, nên Thường Vân Mãnh giữ chức giám sát, còn Thường Vân Lôi đảm nhiệm việc lãnh binh. Mời xong 3 vị đại tiên trên cõi trần, giờ đến mời tiên ra dưới âm phủ, là các tổ tiên nhà tôi ở cõi âm. Tôi chưa kịp nói gì thì có tiếng cười vang lên, xin chào chư vị tiên gia, ta là cụ ông của đứa trẻ này, hiện đang giữ chức quan trong địa phủ. Khương Uyển Doanh tiến lên đáp lễ, hóa ra là cụ ông của phủ Bảo Vương môn đã đến. Vị trí quan trọng này chắc ngài sẽ ngồi vào chứ? Dĩ nhiên rồi, tôi vuốt râu cười đáp lại không khách khí. Đại ca à, tôi nói anh nên biết lượng sức mình một chút. Anh ngồi vào vị trí, lão bái vương này liệu có trụ nổi không? Người nói chuyện là một cái bóng đen, tôi nhìn kỹ lại thì đó là Hồ Tiểu Hồng của nhà họ Hồ dưới âm phủ.